Chào mừng mọi người đến với showroom của công ty BH chúng mình. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn vào tham quan showroom của công ty nhé. Nè, các bạn hãy đi theo mình nè. Đầu tiên là ở đây sẽ có một cái kệ đèn rất là nhiều mẫu và sản phẩm vô cùng hot trong thời gian qua mà khách hàng đã mua nó rất là nhiều. Thì mình sẽ phiên bản đây hết tất cả. Đó, bây giờ các bạn hãy quan sát đi. Ở trên đây là sẽ có các mẫu đèn như là đèn moving này, đèn chớp hoặc là led, laser, đủ thứ hết. Khi các bạn vào showroom của mình thì các bạn sẽ thấy những sản phẩm này đầu tiên luôn. Rồi tiếp theo